Chị em và các bạn nhìn thấy con gà này quá chừng ngon chưa? Hôm nay mình Khuyên chia sẻ một cách ướp và nướng gà mới, gà nướng sả ớt. Những lưu ý mà mình Khuyên sẽ chia sẻ trong video này đến chị em và các bạn nướng được một con gà thiệt ngon luôn cho gia đình hoặc là nướng để bán. Không biết cô bác anh chị em và các bạn mình như thế nào, chứ mình Khuyên á, rất là không thích ăn gà công nghiệp. Nhưng mà từ khi biết cái cách nướng, cách ướp này rồi á, thì mình Khuyên nướng cái gà công nghiệp thường lắm, bởi vì gà nó có độ dai, không bị bở nè. Ngon chưa cô bác anh chị em và các bạn thấy hấp dẫn chưa nè? Ngon lắm, nó dai. Nguyên cái đùi này mà chấm vô cái muối ớt này thì có ai thèm không ta? Chào cô bác anh chị em và các bạn. Làm món gà này thì mình sẽ cần có một con gà. Hôm nay mình Khuyên mua là gà 1,5 kg. Mình có sả, gừng, tỏi, củ hành tím và lá chanh. Nhưng mà ở những nơi không có lá chanh như mình ở đây thì thường mình Khuyên cho cái vỏ chanh mài, nó thơm lắm luôn anh chị em và các bạn. Rồi có ớt. Thành phần nguyên liệu thì mình Khuyên để ở đây hoặc là trong phần mô tả video cũng có ghi để mà đi chợ cho nó tiện. Và ăn kèm với gà không thể nào thiếu rau răm hoặc là lá quế. Nhưng mà ở đây không có thì mình sẽ ăn tạm với lại rau húng lủi. Và không có nữa thì ăn tạm với lại ngò rí. Trước tiên mình sẽ rửa gà. Anh chị em và các bạn sẽ rửa với lại muối, với lại chanh hoặc là muối với lại rượu, với gừng đó. Con gà ở đây là con gà công nghiệp. Ở đây nó không có gà ta giống như là gà ta dai, gà nuôi thả chạy vòng vòng gọi là gà chạy. Con gà chạy chứ không phải con gà đi. Con gà đi nó là gà Tam Hoàng, nó lại cũng không ngon bằng gà chạy. Sau khi rửa xong, các anh chị em và các bạn cắt nó ra. Và nhớ mình để cho ráo nước thì để ướp gia vị nó mới thấm. Thấy cái kéo của mình Khuyên cắt nó bén lắm á. Kéo này mình Khuyên mua bên Việt Nam, mỗi lần sử dụng là các chị hay hỏi mình Khuyên á. Nếu không có máy xay thì anh chị em và các bạn sẽ lấy cối giã nhuyễn ra cũng được luôn. Mình có ở đây khoảng 5 tép tỏi, khoảng 30g, một chút gừng, 10g, một xíu củ hành, cũng 10g luôn. 3 cây sả mình lấy cái gốc, bỏ cái ngọn ở trên đây là nó cứng lắm. Sả mình nên cắt khúc nhỏ nhỏ vậy nè, để chút mình xay cho nó dễ nhuyễn, chứ nếu không là nó sẽ bị ra xơ. Ớt thì tùy thích. Mình Khuyên vừa cân vừa đông luôn cho anh chị em và các bạn tiện theo dõi để mình làm nhiều hay là ít thì gia giảm. Đường 2/3 muỗng canh, tức là khoảng 10g. 1/2 muỗng cà phê muối, 4g. 2 muỗng cà phê bột nêm gà, mỗi muỗng là 5g. Và 1 muỗng canh nước mắm ngon. Cho tiêu. Nếu nhà có ăn bột ngọt thì anh chị em và các bạn cho chút xíu, đừng cho nhiều, ở bên ngoài người ta cho nhiều lắm, không cho cũng được luôn. Rồi 1 muỗng cà phê ớt bột, ăn nhiều thì cho nhiều hơn. Dầu màu điều hoặc là sa tế cũng được luôn, khoảng 20ml. Mình cho cái dầu màu điều cho nó đẹp. Và nếu có lá chanh thì cho vô xay chung luôn, lá gừng cũng được nữa. Tức là mình sẽ xay thành bột luôn, để khi nướng không bị cháy. Bẻ nó cho nó nằm xuống. Bẻ nha, để chút nữa nó nằm thẳng xuống á. Và cũng đừng quên cắt bỏ cái phô câu đi, hoặc là ăn phô câu thì mình bỏ cái cục dầu. Dầu này nó sẽ làm cho gà nó bị mùi hôi. Ướp trước cái bụng. Rồi gia vị vô luôn.
cả trong ngoài luôn, nhưng mà bên trong thì mình sẽ cho nó nhiều hơn. Chỗ nào ngóc ngách nè, nhớ thoa hết cho nó thấm. Bây giờ cái gia vị nó thơm lắm. Rồi quay lại đây luôn. Ướp ít nhất cũng phải khoảng 1 tiếng đó, nhưng mà ngon nhất là mình để từ 2 tiếng. Nhớ xoa thiệt kỹ để không thôi một chút chỗ thấm chỗ không. Hoặc là anh chị em và các bạn có thời gian thì mình tối ướp, sáng nướng cũng được luôn. Mình cho vào bao ni lông cột chặt lại rồi cho vào trong tủ lạnh ngăn lạnh. Sáng mai mình lấy ra trước 15 phút cho nó nguội rồi mình nướng. Làm nóng lò lửa trên lửa dưới 210 cho đến 220 độ C. Lấy một cái khay, lấy miếng giấy nhôm mình lót bên dưới cái khay, để chút nữa mình hứng cái nước chảy từ trên xuống. Làm vậy cho nó đừng có bị dơ cái khay. Và để cái mặt bóng lên trên. Mình sẽ bỏ bớt cái gia vị ra để chút nướng không bị cháy. Anh chị em và các bạn cũng có thể nướng nồi chiên không dầu được luôn. Do con gà này nó lớn quá, thành thử mình khuyên không có nướng được trong nồi chiên không dầu. Mình bỏ vô cái nó đụng luôn. Do vậy mà mình khuyên nướng lò nướng. Cái vỉ mình kê ra. Gà mình sẽ để ngửa cái mặt thịt lên, còn cái mặt da xuống dưới. Anh chị em và các bạn lấy tay, mình ấn nó xuống để cho nó thẳng ra chút xíu nữa. Cái chỗ nào mà nó nhô nhô lên là nó sẽ bị cháy trước. Do đó mình phải ấn xuống nha, cho nó thẳng ra. Cho vô giữa lò, tức là tầng thứ 2 tính từ dưới lên và tầng thứ 3 tính từ trên xuống, và để 30 phút. Trong lúc này mình pha nước quét. Nước quét sẽ có mật ong 2 muỗng cà phê, dầu màu điều 1 muỗng canh, hoặc mình lấy dầu sa tế cũng được, chỉ lấy cái dầu không lấy cái xác. Và vỏ chanh mài, mình mua cái chanh gọi là organic á, và mài cái vỏ mỏng bên ngoài, đừng mài bên trong là nó sẽ bị đắng. Lá chanh thì mình sẽ xay vô trong lúc mà xay gia vị đó, thì khỏi cho cái vỏ chanh này. Wow, nóng quá. Chị em và các bạn nhớ đóng lò lại nha, cho nó giữ nhiệt để mình nướng tiếp cái mặt bên dưới. Bây giờ mình mới quét cái nước mật ong với dầu lên, ướp cái gia vị này nó thơm. Ăn gà công nghiệp chán lắm, nhưng mà lúc này mình đã ướp theo cách này, nướng theo cách này, thành thử ra là nó ngon lắm. Lật lại đó, mình cầm được luôn á. Còn bình thường gà công nghiệp á mà nướng nó hay bị mềm lắm, cầm nó không được. Mình quét hết lên luôn, và chừa cái cánh lại, không thôi một chút nữa nó cháy. Cái chớp cánh mình đừng có quét nha. Và lúc mình quét á, nếu mà thấy cái sả với ớt á, mình quét xuống luôn để chút mình nướng nó không có bị cháy, nó bóng con gà. Hồi trước mình khuyên không có biết, cái mình cứ để gì đó, cái khi mình nướng là nó bị cháy cái sả, nó làm cho mất đẹp. Rồi sau khi quét xong thì cho vô tiếp tục 200 độ C lửa trên lửa dưới, thêm 10 phút nữa. Mình lấy giấy nhôm che cái phô câu với lại 2 cái chân lại. Nướng cách này thì gà chảy mỡ hết, mình ăn rất tốt. Có một con gà thiệt ngon luôn. Dù là gà công nghiệp mà nó cũng dai ngon, thịt không bị bở. Và từ khi mà biết ướp và nướng theo cách này thì mình khuyên vẫn thường hay nướng gà công nghiệp. Mua con gà nhỏ thì mình nướng bằng nồi chiên không dầu, cũng nhanh tiện lắm, ngon tuyệt vời luôn. Ăn bánh mì, ăn cơm đều ngon, ăn chơi cũng được nữa. Nước chấm gà sẽ có ớt, 2 tiếp tỏi nhỏ,
Anh chị em và các bạn có máy xay thì xay, còn không thì mình sẽ giã nhuyễn ra. 1 muỗng cà phê muối hột, mình lấy muối hồng hoặc là muối ăn thường cũng được luôn. 2 muỗng cà phê đường, một chút xíu bột ngọt. Anh chị em và các bạn nào không ăn thì khỏi cho thì mình bớt muối lại và xay nhuyễn. Rồi mình cho ra chén. Lấy một miếng chanh, mình vắt lấy 1 muỗng canh nước cốt chanh để tráng cái cối. Đánh lên rồi nếm lại có vừa khẩu vị gia đình không. Ăn rau răm với lại quế nha anh chị em và các bạn, chứ không có cho ngồi giống mình khuyên trang trí vậy thôi, do mùa đông ở đây không có đó. Ăn được cay thì mình cho thêm bột ớt lên trên. Mình nướng cách này thịt nó không có bị bở, nó dai ngon như là gà đi bộ vậy đó. Đó, ngon lắm, nó dai. Thịt chín vừa phải luôn. Mặc dù là gà công nghiệp mà mình nấu xong không ai tin đây là gà công nghiệp luôn, không biết đây là gà công nghiệp luôn đó. Thấy mình khuyên bẻ ra có độ dài ngon ha.